Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Nhìn có được không? Có muốn cua. Tại vì là nghe ba mẹ nói mai mối là em đóng hết rồi. Không có ai vượt qua của em được. Rất là sợ cảm giác bị lừa dối nên em muốn kiểm tra vậy thôi. Và bây giờ xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật to để gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Cưng quá à, chồng cưng vợ quá đi. Xin chào hai em. Chào chị. Rồi hai em giới thiệu về mình đi. Em tên là Tuyết Trinh, em 24 tuổi, em đang làm nhân viên chăm sóc khách hàng. Còn em? Dạ, còn em là Thanh Sơn, em là kỹ sư cơ khí ạ. Trinh Sơn. Dạ, Sơn bao nhiêu tuổi? Em 33 tuổi ạ. Sơn là người Hà Nội. Dạ không, em người Bắc Giang. Thế thì là em đã vào trong Sài Gòn này lâu chưa? Dạ em vào được 14 năm. Anh đoán thôi nha. Chắc có lẽ là em vào đây rồi em làm việc rồi em gặp một cô gái xinh đẹp như thế này, em cua cẩm rồi. Thế rồi hai người yêu nhau và cưới nhau thôi đúng không? Dạ anh ơi đúng. Đoán quá mà. Anh đoán giống như là không đoán vậy đó. Tôi đoán như mày cua chương nha, 2 x 2 bằng 4 vậy thôi à. Rồi, thế thì bây giờ hãy kể về cái chuyện tình của hai bạn như thế nào? Dạ, thì cái này cũng là do một phần tình cờ. Tức là bác của anh là bạn với lại ba em ghé nhà chơi. Lúc đó thì ba gọi cho em, ba kêu là có anh cháu của bác đến thăm. Xong rồi em cứ nghĩ là chắc là mai mối con gì, chắc tưởng con ế mà gì mà sao tự nhiên mai mối cho con. Lúc đó là bao nhiêu tuổi? Lúc đó em 22 tuổi. 22 tuổi. Dạ. Thế còn em? Mới đầu em thấy ghét lắm. Thì thực sự không biết là qua mai mối đâu. Hai chú cháu đi nhậu nhà hàng về thì chú bảo vào đây chơi. Thế vào thì vô tình gặp thì chào hỏi đoan hoang về bảo: ủa chú, sao cái đứa nó nhỏ tuổi mà sao nó hỗn quá. Rồi chào nó chào lại. Thế chú bảo nhìn có được không, có muốn cua. Thế bảo lúc đấy trong đầu ghét rồi, không thích rồi, nhưng mà nói chú giờ cua cho bỏ ghét. Rồi lên chiến dịch cua Chiến cẩm. dịch chinh phục đó. Dạ. Nhưng mà hôm bữa đó là em không thèm chào lại là lý do là em không có cảm tình với anh này đúng không? Trước khi gặp là em đã không có cảm tình. Tại vì là nghe ba mẹ nói mai mối là em đóng hết rồi. Là bạn này là bạn không thích cái vấn đề mai mối. Bạn đâu có ế rồi cứ mai mối, cho nên là không phải anh này mà bất cứ anh nào bạn cũng sẽ đối xử như vậy đúng không? Tại mới đầu nên là giống như là hơi chảnh xíu. Rồi. Lúc đấy là em có nói với anh là cua cho bỏ ghét đấy. Nhưng mà người ta nói là Ghét của nào trời trao của này. đúng, ghét của nào chỉ sao của đấy. Và tự gục ngã với cái gọi là chiến dịch trả thù của mình. Ta gọi là gậy ông đập lưng ông phải không? Hai em coi như là gặp nhau, quen nhau và yêu nhau bao lâu thì mới cưới? Quen nhau được hơn 1 năm. Quen nhau hơn 1 năm mới cưới. Dạ. Tụi em lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ 6 tháng. 6 tháng đúng không? Dạ. Như vậy là yêu nhau 1 năm là em mới cầu hôn cô này đúng không? Trong 6 tháng về ở chung với nhau, vợ em có tính xấu gì không? Dạ có. Tật xấu là bù lô bù loa. Ví dụ Ngay cái hôm tham gia chương trình Vợ Chồng Son này thì thực sự vợ chồng em rất khoái cái chương trình này. Thì chị Ninh có gọi điện: ngày mai em đi casting được không? 18h30 buổi chiều. Thì vợ em phải làm buổi chiều, thế không được. Chỉ có một vấn đề nhỏ đấy thôi, bắt đầu bù lô bù loa, ăn cơm ra bàn. Thì bắt đầu không ăn luôn, ngồi trong cứ anh giờ sao? Tức là làm ghê lắm cơ. Chị tưởng tượng mà giống như là con sán đấy. Mà nó nằm ngửa ra, xong tất cả cái chân nó đạp lên trời. Là vợ em như vậy. là như vậy. Dạ. Cũng nằm ngửa ra xong Vâng. rồi vậy. Vâng, nó vui lắm. Thế xong rồi một hồi em bảo thế có ra ăn cơm không? Không ra ăn cơm anh không ăn đấy. Thế ra em hỏi thôi đâu, nói anh nghe chị Ninh nói sao? Chị ở buổi chiều mang được rồi, vấn đề đơn giản thôi, để anh gọi điện cho chương trình này chuyển sang casting buổi sáng. Thì là mình đi rồi, ok, chẳng có vấn đề gì. Đơn giản, chẳng có gì. Cái thứ hai nữa gọi là cái nghiền mua đồ. Mà mua đồ gì? Nhưng người ta mua đồ hàng hiệu ấy thì chắc là em chết rồi. Không là chết là hết răng để bán. Tức là như này, toàn mua một bộ quần áo để phải là 2 cái bao tải rất là to. Nghiền đến mức độ mà đang chạy xe đi học ngoài đường này, thấy bộ đồ đẹp ghé vào mua luôn, không có mặc cả gì. Mua về, thế có một người nào chê Là không mặc. là không mặc. Thế chính vì nó nhiều đồ dư này, cái đó là rất lãng phí. Là tật xấu đó. Vâng. Có nghĩa là em cũng mong muốn là vào tiết kiệm đó. Tiết kiệm những cái... Rồi bây giờ ngoài cái chuyện mà mua sắm đó thì còn cái gì nữa không? Thế cô này cũng có ghen không? Không có ai vượt qua của em được kìa. Về vấn đề ghen tuông. Vâng. Ôi, đến mức vậy là độ- ghen chúa đúng không? Vâng. Ví dụ Vào face của chồng, tìm ra những bạn gái cũ của chồng. Phần sau em để cho vợ em kể. Sao? Tình cờ thôi, em lên Facebook sao em thấy là có một cái comment nó hiện lên là ở gì em xinh quá hay là bạn xinh quá, thì đó lúc đầu em mới ngày nào cũng kiểm tra Facebook của ảnh hết.
Mặc dù là hai người vợ chồng nhưng mà không muốn kết bạn trên Facebook luôn. Em cứ hay tên xem tin nhắn Facebook, tin nhắn điện thoại rồi kết bạn hay là thông tin của cái người bạn gái cũ. Em coi những cái đó rồi em làm cái gì tiếp nữa? Không, em Tại xem. cái ghen chúa này là nó phải chúa Nó phải dữ dội lắm lắm đó. kìa. Chứ còn cái này là bây giờ bình Sơn thường. kể đi, tại vì em thấy nãy giờ. Hả? Dạ, Sơn. mỗi buổi tối đi ngủ vợ có cái tật là bắt chồng phải kể chuyện những người bạn gái của mình, mà hôm nào ấy không kể thì là bắt đầu vào đạp như con rán không chịu ngủ. Thế gì Chồng em kể về người cũ của anh ấy á, thì là em vui cho nên em ngủ ngon đúng không? Muốn hỏi thử hai ảnh coi là ảnh có kể cái xấu người cũ không, để sau này lỡ trường hợp mà hai đứa có giận nhau thì ảnh kể xấu người khác nghe. Ủa như vậy là mỗi đêm kể về một người bạn gái à? Từ lúc lấy nhau tới bây giờ là anh kể cho em nghe bao nhiêu người bạn gái rồi? Ảnh chỉ có 2 người bạn gái thôi chị. Vậy thì đâu có gì đâu mà ghen chúa trời. Dạ, kể chuyện như thế mà thấy vợ vui thì nó là bình thường rồi. Nhưng mà có vấn đề nữa là vào Facebook của chồng. Mà chồng vào Facebook của vợ thì không cho. Vào Facebook của chồng xong rồi thấy khen cô nào bắt đầu điều tra. Rất là khổ như Tại vậy. vì không có coi nhưng mà liếc. Ủa em không tin Sơn hả? Tại vì em rất là sợ cảm giác bị lừa dối nên em muốn kiểm tra vậy thôi, để mình an tâm. Em à, rồi em lấy chồng mà lớn tuổi hơn mình nhiều á, em có cái cảm giác gì cách biệt về cái suy nghĩ, về cái cách sống, về những cái lý tưởng không? Dạ cũng có. Còn Sơn thì sao? Sơn có thấy cái sự khác biệt giữa cái lấy cô vợ mà nhỏ tuổi hơn mình á, phải chiều chuộng, phải hòa nhập theo cái cách sống, cách suy nghĩ, em có cảm thấy cái sự cách biệt đó không? Thực sự là nó cũng không ảnh hưởng nhiều lắm, nhưng mà đôi khi là nó cũng có những cái bất cập trong cuộc sống. Em ví dụ như cái chuyện để sinh hoạt trong gia đình ấy. Em là người miền Bắc thì mỗi vùng miền nó có một cái khác nhau. Về cái sinh hoạt ví dụ như ăn cơm chẳng hạn, thì em thích là hai vợ chồng quây quần để ăn cơm. Bữa cơm gia đình là quan trọng. Vâng. Thì vợ em thì về muốn ăn tô, hỏi vào sao vào sợ rửa chén. Một vấn đề nữa là vợ em trẻ thì đôi khi là vợ em là cái suy nghĩ nó còn trẻ con quá. Rồi cái sự chênh lệch em thì là 33 đúng không? Dạ. Trinh thì 25. 24. Đâu có. Dạ 24. 24 ạ. 24. Dạ. 33 với 24. Vậy thì nó chênh lệch với nhau về tuổi tác. Thì cái tâm lý tâm lý của các bạn chắc chắn nó sẽ khác nhau. Đúng không? Người tâm lý này, người tâm lý nọ. Rồi vấn đề tâm sinh lý nữa. Nó có cái chênh lệch. Có thể hai bạn có thấy là chênh lệch với nhau và có hòa hợp với nhau. Dạ, cái này thì về cái về tâm lý thì nói chung là hai đứa em thì được cái là cũng có một điều là chỉ hay khắc khẩu thôi. Còn cái vấn đề mà ABC anh nói ấy, thì nói chung là chúng em rất là ok. Đôi khi là vợ rồi ngủ sớm hơn chồng. Nên là vấn đề đấy thì chúng em rất hòa hợp. Thực ra thì anh Thuận hỏi vậy thôi, chứ còn chị không cần hỏi, chị có thể đoán được là Sơn đang ở một lứa tuổi sung mãn nhất của người đàn ông. Mà bé này á, thì lại cái tuổi mới lớn á, mà gặp một người đàn ông như thế này, cả về tâm lý rồi tất tần tật mọi thứ á, là đều có thể đáp ứng được cho em, hiểu được tâm lý của em, chiều được em, đúng nghĩa là một cây tùng cây bách cho em đó. Đó, cho nên rằng á, chị thấy là em là may mắn lắm á. Cho nên chuyện mà mình thay đổi theo như mong muốn của chồng á, theo chị thì cái đó nên là sao? Không phải là cho chồng mình không, mà nên cho bản thân mình nữa. Vì sao? Vì bây giờ mình không phải là độc thân nữa, mình đã có gia đình rồi. Có gia đình thì sao? Tiếp nối phải là làm mẹ, làm người chủ, một người phụ nữ tề gia nội trợ trong một cái gia đình nhỏ của mình. Thì khi em chín chắn, khi em biết quán xuyến rồi thì nó sẽ tốt cho bản thân em. Thế rồi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Có hai điều, bớt Bù cái lu ăn. bù lu loạn. Không phải bớt mà bỏ được đi là tốt. Yên tâm đi, chừng nữa có em bé rồi đó là cô này cũng không có dãy dùa nữa đâu. Bù loa tức là em phải hiện giờ á, em đang dạy dỗ một em bé đó, chị nói thiệt, nói là vợ vậy thôi, nhưng mà vì mới bước qua cái gọi là ngưỡng cửa của sinh viên. Cho nên rằng em phải hướng dẫn, em phải bắt đầu uốn nắn, coi như gần như em thay cha thay mẹ của vợ em đó, để em uốn nắn vợ em. Cho nên từ từ em sẽ có thành quả, nhưng mà em đòi liền á thì chị nghĩ rằng không thể nào liền được. Còn gì nữa không? Bớt nghiền mua đồ linh tinh. Đó, có đó thì đúng. Mua cái nào thì xứng đáng mua, mình Chính mua xác. xác định mình mắc một chút nhưng Chuẩn mà bị nó đi, đẹp. mai mốt là có em bé Chính rồi, xác, tất cả chính mọi xác. thứ là phải dồn vô em bé. Chắc chắn là vợ em sẽ bớt nghiện mua sắm. Gom cái 10 món đó lại thành một món thôi. Tùy Còn vào em? phụ nấy. Dạ. Em muốn chồng em thay đổi điều gì? Ước muốn này là từ hồi Tết rồi, là ảnh không có bỏ được thuốc. Tại vì anh nói với em là qua Tết anh sẽ bỏ, mà cuối cùng tới giờ vẫn còn luôn.
Thật ra chồng xem rồi gói ghém làm sao á, chiều vợ đi chứ để tốt cho con bây giờ làm sao mà bớt thuốc bớt thuốc cho lại em bé để sau cho này nó khỏe mạnh đó. khỏe mạnh rồi còn mau chóng cái em bé nữa chứ. Thôi xin chúc cho hai em lúc nào cũng vui vẻ hạnh phúc và sớm có tin vui. Dạ, cảm ơn chị. Chồng em sẽ cao to đẹp trai. Cọc cằn mà hay cẩu gắt. Thì tật xấu của chồng em xấu nhất là nhậu thôi. Nhậu là nhậu tới bến rồi mới về không à. Và bây giờ xin mời quý vị cho một tràng pháo tay thật to để cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng thứ hai. Chào hai em, mời hai em giới thiệu về mình. Em tên là Chu Quốc Thọ, năm nay 29 tuổi và em đang làm nhân viên văn phòng. Còn em? Em tên là Thùy Trang. Năm nay là em 28 tuổi, là nhân viên kinh doanh. Hỏi Trang gặp nhau lần đầu tiên là ở đâu? Tụi em là học chung dạng đường đại học ạ. Chắc có lẽ là em là người theo đuổi và cưa cẩm bạn này chứ đúng không? Nói chung là lúc đầu cũng nói chuyện chơi thôi. Sau này thì từ từ thích thì tấn công luôn. Cũng rơi vào trường hợp của một số anh trai á, quen chơi cho ấy Quen xong chơi thôi, tự nhưng mà mình lấy cuối cái cùng là cây đập vô cái lưng của mình đó. Rồi cưa cẩm trong bao lâu thì cô này mới đổ? Không có lâu lắm, 2-3 tháng thôi. Em có ấn tượng với ông xã em ngay ngày đầu tiên gặp mặt không? Em không có ấn tượng gì về chồng em hết á. Tại vì em có mong ước là chồng em sẽ cao to đẹp trai. Xong rồi lúc mà em gặp chồng em thì chồng em nhìn rất là lạ. Nó không có giống như Không có giống như những gì những gì mình suy nghĩ trong đầu á. Không phải là bạch mã hoàng tử cao to. Dạ, cho nên em không có ấn tượng, em không có ý định là sẽ là bạn gái của chồng em. Đó. Rồi, nhưng mà với em á thì lúc đó vợ em như thế nào? Lần đầu tiên mình nhìn thấy là vợ em lên thuyết trình á, cụm đen á. Lúc đó thuyết trình mà run, mà cái mặt xanh lè. Thấy chỉ có Tại thấy em vậy bị thôi. tâm lý. Thấy vậy thôi chứ cũng không có gì mà nhớ tới. Rồi đến bao lâu thì hai em mới chính thức yêu nhau? 2 tháng sau là mới bắt đầu chính thức là quen nhau luôn. Là yêu á. Sau khi tụi em lấy nhau về thì bây giờ hỏi em trước đó. Giờ vợ em Thọ. Vợ em á thì có tật mà thôi lên Facebook thì Online phải nói liên tục. rồi liên tục. Nhiều khi mà ngủ 4-5 giờ sáng á, nghe tiếng động, quay qua nhìn thấy vợ em đang lên Facebook á. Trời ơi, em cũng có Nghiện tay. hả? Tại lúc đó em không có ngủ được, em phải lên Facebook em lướt rồi em nhìn hồi em mới ngủ liêm diêm má em Như ngủ là được. bị ghiền rồi đó. Nhiều bị nghiện đó nghe. Mà lên Facebook thì bình thường không nói mà cứ cái gì cũng đăng lên á. Buồn vui gì cũng đăng, rồi mới ăn cái này rồi mới mua cái kia cũng lên Rồi, trên ghiền cũng lên. rồi. Rồi Nhưng nhiều mà- khi mà những cái mà không đáng đăng cũng đăng, giống như vợ chồng mà hay cãi lộn gì đó Một cũng ngày đăng lên mấy status chụp không? Không đâu anh, cái đó hồi xưa nó nhiều, còn bây giờ là em nó ít lại rồi. Giờ 9 cái đúng không? Nhưng mà em lên liên tục những cái status như vậy là em thích lên nhưng mà để em show mọi thứ, hay là còn một nguyên nhân, một cái lý do nào khác không? Tại vì bình thường là em ít tâm sự với người khác á, cho nên lúc mà em chán, em nản hay em buồn cái gì á là em đăng những cái câu mà không ai hiểu hết á. Chỉ mình em hiểu em đăng lên để cho nó xả chết. Có khi nào em muốn vậy để cho chồng em hiểu không? Có những cái không nói được. Có. Mình không tiện nói với chồng á, mình đăng lên vậy để cho chồng Lúc, đọc vô nhiều mà lúc chồng mà hiểu. tức chồng quá không có nói chồng được, là lúc đó em đang chiến tranh lạnh mà em đâu có nói trực tiếp với chồng em đâu. Đăng lên. Cái xong em đăng lên là để em dằn mặt chồng em. Em có hay lên đọc những cái status của vợ không? Em cũng có lên Mà Facebook. em nhưng có mà đọc không? Có, cũng có đọc. Và khi đọc thì cái cảm nhận của em như thế nào? Em có hiểu là có những điều mà em muốn nói với mình không? Thì đưa lên là em hiểu, em biết là nói như vậy, có ý như vậy. Thì em cũng muốn thay đổi. Nhưng mà có một số thì những cái đó không đáng để đăng lên. Nhiều cái giống như vợ chồng xích mích với nhau, cãi lộn thì mình để mình tự giải quyết với nhau đi. Đăng lên rồi người này người kia thấy rồi comment tùm lum hết. Thấy vợ em dễ thương ha, nhìn thấy hiền đúng không? Dạ. Hiền. Đâu có, trời hiền, nó hiền mới ghê á anh. Tức là sao? Vợ em Em là là gì dữ vậy? dữ nhưng mà cọc cằn mà hay cấu gắt ghê lắm. Cụ thể Đó, á. dạ. Cụ thể Gần đây nhất ví dụ với gần gì đây mà- nhất giống như là chương trình vợ chồng son hẹn để đi casting á, thì tự nhiên bữa đó thứ Sáu thôi, và em nói với em là 2 giờ chiều có mặt ở Nguyễn Thị Minh Khai. Nói vậy thì em đâu có biết là bữa nào, em mới hỏi ủa ngày mai thứ Bảy hả? Cái vợ em mới gắt lên đó, cái gì mà thứ Bảy, ngày mốt Chủ nhật á, rồi gắt lên vậy. Cái em mới thấy ủa giờ em không nói sao anh biết được, cái mới gắt lên nữa nè, ủa anh không biết hỏi hả? Cái cách ảnh nói á là làm cái em không bực lên, chứ không phải là ảnh Đâu có nói cách vậy nói mà sao mà em- tại vì nhiều lúc á em đang bực ảnh cái vấn đề đó rồi, cái ảnh mới hỏi em là đi mà ảnh không nói là hỏi đi thứ mấy,
thì mình không biết thứ mấy thì mình phải hỏi đi thứ mấy, chứ ai mà hỏi đi ngày mai đi hả. Cái xong rồi em cũng bực lên, lúc đó trong công ty em cũng bị stress nặng á, cái xong em cũng la lên. Có khi nào em bực bởi vì là do ổng nói chuyện cộc lốc không? Đúng rồi anh, nói không có tình cảm, nói không có chuyện. Rồi còn những chuyện như thế nào nữa, ví dụ? Nhiều khi là giống như là nghe không rõ, đang tập trung chuyện khác, cái hỏi lại bắt đầu gắt lên, trời đã nói gì anh không nghe, rồi nạt nộ lên rồi Có ghê lần lắm. nào đánh em không? Đánh thì Chưa đúng không? chưa, mà hù thôi. Hù sao? Hù sao đâu. Hù rồi tát mặt em, Vậy hả? cái em tức quá em đưa lên. Mẹ tắt đi. Ừ. Không có đá không? Rồi có tác không? Không dám, tát là không biết sao luôn á. Không có chuyện gì xảy ra luôn Giang á. mặt đó nghe. Hồi giờ Có em vợ, mong muốn cho vợ đi, vợ chưa có được nói về chồng nè. Đúng rồi, chồng nói thì cho vợ chồng nói. cho vợ nói chứ. Quên. Anh Vinh chồng em quá. Bên đâu bên trời nghĩ sao bên nãy giờ đi dập quá trời luôn. Tật xấu của chồng em là cái gì? Thì tật xấu của chồng em xấu nhất là nhậu thôi. Nhậu là nhậu tới bến rồi mới về không à. Thế thì em mong muốn chồng em thay đổi điều gì? Bớt nhậu. Thì em biết là cấm nhậu không được, em hỏi chồng em luôn mà chọn giữa rượu với vợ không, là chồng cũng không có dám trả lời luôn á. Bây giờ một tuần ổng nhậu mấy ngày? Giờ em cấm rồi cho nên Bớt không? Dạ, bớt. Thôi cấm cung để cho mà chuẩn bị có em bé. Thì em cũng mong có em con trai á, cho nên có em bé rồi á, đi nhậu về á, không có dám nhậu. Về hung nó sợ nó hôi. Thôi, đúng rồi. Rồi còn em? Em mong muốn vợ thay đổi điều gì? Con muốn vợ thay đổi là cái tính hay cọc cằn, hay cáu gắt á. Thì giống như vợ chồng với nhau mà nhiều cái chuyện nhỏ nhỏ thôi mà cứ gắt lên rồi cãi lộn nhau rồi tùm lum hết thì nó cũng không có đáng. Rồi nhiều khi sau này mà có con á, tính vợ em mà hay cáu gắt như vậy thì lúc đó em sợ không biết sao nữa. Nhiều khi Bớt gắt lại, lên người đúng này. không? Dạ. Tức là em cáu mà có cái sự đề ba không, hay là tự dưng cái đang bình thường vậy cái nổi điên lên cáu liền? Bình thường thôi, không có gì hết. Mà cái cáu lên vậy à, em cũng không hiểu nữa. Sao vậy em? Tại vì á, em cáu lên á là do ảnh nói cái gì đó ảnh không có suy nghĩ trước. Đó, cái mỗi lần nói là chọc tới cái cơn tức của em không à. Nhiều khi vợ em hay cáu gì đó, em thấy ghét, em chọc cho tới luôn. Tức là chọc làm sao cho cáu luôn hả? Cho Chồng tức em luôn. tính Tụi vậy đó. em lấy nhau là 8 tháng dạ. đang kế hoạch hay là chưa Dạ, tụi em là đã thả từ lúc cưới rồi. Mà mong có con không? Dạ rất là mong. Không, em nên bớt lại đi. Tại vì chị nói em nghe nè, cái mật độ mà đi nhậu của mình nó còn dày á thì đương nhiên là lúc mà có con á nó sẽ ảnh hưởng đến đứa con. Mà ảnh hưởng là như thế nào? Sau này con mình nó yếu lắm. Mà nó yếu như vậy á, tụi em nuôi không, tụi em cực lắm. Có bầu á là đã khổ rồi, nhưng mà nuôi con á khổ gấp trăm gấp ngàn lần. Mà cái đứa con khỏe mạnh lại không sao, chứ đứa con mà nó yếu nữa, trời cực lắm. Chị nói nghiêm túc luôn. Anh nè, Dạ. khi mà vợ chồng anh kế hoạch có con á, là anh phải bỏ, nhất là bia rượu là anh không đụng tới. Em hạn chế lại đi. Dạ, Đó, thì em cũng cố gắng. Quyết tâm nha, quyết tâm đi. Thôi giờ hứa với vợ đi cho nó yên tâm đi. Để hai chồng Nhớ nha. Nè bây giờ nè, để hai vợ chồng người ta hứa vợ xong rồi em chúc một câu để cho năm nay người ta có bầu. Anh này cái miệng anh linh lắm em ơi. Anh Tôi chúc giống ai như- người đó có bầu à, sao Tôi kỳ giống quá. như là thần trẻ con vậy đó. Em hứa vợ em cho vợ em yên tâm, nhưng mà khi chồng đã hứa vậy rồi á, vợ bớt cằn nhằn mà bớt nổi cọc bất Tại thường vì vậy nhiều nha. khi mình cằn nhằn cái mình nóng cái ảnh hưởng tới trong Mất nữa, hứng, đúng không không? có, chồng nó mất hứng cái Mất nó hứng cái kia nó mất hết. nha, mất hết khắc cái phục không nha. có cái kết. Rồi chồng hứa đi xong để anh thường anh chúc. Mà hứa là Đảm bảo chúc là có bầu liền. Thông qua chương trình thì anh cũng hứa với vợ là anh sẽ cố gắng hạn chế nhậu lại. Thì nói chung là nhậu thì cũng biết cầm chừng, biết đường về, rồi chăm sóc cho vợ, chứ không có như bây giờ. Mà để bắt cho tay cái đi. tương lai có em bé, cái mặt em nó sần sần, nó gan không được tốt lắm đó nha. Dạ. Đúng Bắt không? tay cái đi. Đó, hứa đi, ôm rồi yêu thương cái đi, Cứ là làm ông gì này đó ông làm chúc đi. cái nè. Rồi thế quá vui. Thế thì muốn có làm một chứng cho. cái sự viên mãn thì anh Thuận xin chúc cho hai em hôm nay nha, về bắt đầu vui vẻ và mau chóng có tin vui nha. Và cuối năm sẽ có một em bé kháu khỉnh ra đời để cho vui cửa vui nhà, hóa giải hết tất cả những phiền muộn lo âu nha. Dạ, Rồi, cảm chúc ơn. hai em hạnh phúc. Dạ, cảm ơn. Rồi, chúc cho em nha. Nhớ có con đừng đặt tên Quốc Thuận nữa coi. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ mỹ phẩm thương hiệu Nhau Cycle Rebirth của công ty Kỳ Phong trị giá 2.500.000 đồng.
Và một phần quà thứ hai đó chính là 2 bộ sản phẩm dưỡng tóc và giúp mọc tóc dành cho cả nam lẫn nữ đến từ mỹ phẩm Thiên Nga trị giá 2.150.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng. Món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui nôi và một cặp vé xem kịch do chị Hồng Vân tài trợ. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn quay lưng vào nhau và nghe kỹ câu hỏi của tôi. Vợ bạn ghét món ăn gì nhất? 3, 2, 1. Rồi từ từ. Vợ của Thọ ghét nhất món gì? Nhớ ra. En hột vịt lộn, canh chua. Rồi, hai bạn Rồi qua mấy bạn. En thịt chó, thịt cay. quá, hay quá. Bây giờ mời vợ chồng Sơn chọn đi. Màu gì? Màu gì? Chọn màu vàng. Rồi. Vợ chồng của Thọ chọn màu gì? Màu hồng. Màu hồng. Chị màu đỏ đi. Màu đỏ, tôi màu xanh. Rồi, mời các bạn. Bây giờ Quốc Phương và chị Hồng Vân sẽ là cặp đôi mở trước để xem coi trong này là gì nha. Nào, đếm nào. Vô. Rồi mời hai cặp vợ chồng đặt tay lên nào. Chồng nắm tay vợ đặt lên. Bắt đầu. 3, 2, 1, mở lên. Chúc mừng cặp vợ chồng của Thọ đã may mắn nhận được một bộ sản phẩm dưỡng tóc và mọc tóc đến từ mỹ phẩm Thiên Nga. Chúc mừng cặp vợ chồng của Sơn đã nhận được một bộ sản phẩm, đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất. Như vậy là chúng ta còn một phần quà nữa. Quý vị khán giả sẽ có cơ hội nhận được phần quà này, đó chính là một bộ mỹ phẩm đến từ công ty Kỳ Phong Nhau Khai Cù Rebirth. Trị giá của bộ sản phẩm này là 2.500.000 đồng. Và chúng ta phải trả lời cho bằng được câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra ngay sau đây. Và câu hỏi dành cho khán giả như sau. Câu 1, cô vợ ở cặp đôi thứ nhất kém chồng bao nhiêu tuổi? A 7 tuổi, B 8 tuổi và C 9 tuổi. Câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Quá đơn giản không nào? Hãy nhanh tay trả lời câu hỏi của chị Vân đưa ra. Biết đâu chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được bộ sản phẩm này. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Nếu quý vị nào không xem được chương trình ngày hôm nay thì chúng ta có thể xem lại chương trình Vợ Chồng Son của số này hoặc các số trước qua kênh YouTube MCV Media. Tuy nhiên quý vị muốn biết, muốn xem nhiều thì chúng ta phải đăng ký nha. MCV Media. Và mọi người nhớ rằng mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 chúng ta sẽ gặp lại nhau trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất